Hoa thủy tiên xuất hiện vào mùa xuân, với vẻ ngoài tươi sáng và vui vẻ, hoa thủy tiên thường gắn liền với hy vọng, sự tích cực và những khởi đầu mới. Trong nhiều nền văn hóa, hoa thủy tiên được coi là biểu tượng của sự đổi mới, mang lại cảm giác ấm áp và lạc quan cho một năm mới đang đến. Hoa thủy tiên trắng tượng trưng cho tình yêu trong sáng thơ ngây. Nó cũng là biểu tượng mối quan tâm với người thân, người yêu một cách hết lòng. Hy vọng những hình ảnh xinh đẹp của hoa thủy tiên sẽ giúp cả nhà có những phút thư giãn thoải mái. Xin cảm ơn.